Chào các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ về bệnh viêm đa khớp dạng thấp. Đây là một bệnh tự miễn, có nghĩa là hệ thống miễn dịch của chúng ta nó đang bị một cái trục trặc nào đó, và thay vì bảo vệ cho cơ thể chúng ta thì nó lại quay qua tấn công chúng ta. Cũng giống như là một người bảo vệ mà lầm tưởng chủ của mình là kẻ xấu và quay qua tấn công chủ của mình vậy. Thì trong trường hợp này, hệ thống miễn dịch của chúng ta tấn công vào màng hoạt dịch, gây viêm, sưng, nóng, đỏ, đau. Nó làm cho cái bao hoạt dịch dày lên, phá hủy sụn, phá hủy xương khớp, gây ra biến dạng các khớp. Để lâu thì nó có thể gây ra mất vận động các khớp. Chúng ta ngồi xuống cũng khó khăn, bởi vì cái khớp gối nó bị hư, rồi chúng ta cầm nắm không được, các khớp nó bị biến dạng, không có còn nắm, tay không nắm lại được, mất khả năng vận động. Và cái lúc này thì một điều chắc chắn là cơ quan nội tạng của chúng ta đã bị ảnh hưởng. Tim, mạch, thận, gan, nhất là phổi đều bị ảnh hưởng, và da, những cái tuyến nước bọt vân vân đều bị ảnh hưởng. Các nhà nghiên cứu cho rằng nữ giới thì dễ mắc bệnh này hơn là nam giới. Điều này thì cũng dễ hiểu, bởi vì nữ giới của chúng ta thường xuyên làm việc trong một cái môi trường tiếp xúc với nhiều nước, làm việc ở những cái điều kiện ẩm thấp, và nhất là các bạn mà ở vùng quê á, các bạn phải lội ruộng, lội nước, tiếp xúc với nước nhiều khi một ngày liên tục cả 5-6 tiếng đồng hồ, rất dễ bị nhiễm hàn lạnh. Các bạn nữ thì lại rất thích dùng rau cải, trái cây, cơ thể lại càng âm hàn nếu các bạn không biết sử dụng đúng cách. Bị viêm khớp dạng thấp á, thì nó khó trị hơn là cái thoái hóa khớp. Để bắt đầu chữa trị thì chúng ta sẽ thực hiện cào đầu. Cái việc cào đầu nó không những giúp kích thích não bộ, mà nó cũng giúp chúng ta tác động vào những cái vùng phản chiếu của cơ thể, ngoại vi cũng như là nội tạng. Các bạn nếu không có cái dụng cụ cào, các bạn cứ dùng lược, nhưng các bạn cố gắng cào, cố gắng chải 100 cho đến 200 cái thì nó có hiệu quả hơn. Và bởi vì đây là một cái bệnh mà cái hệ miễn dịch nó đang bị trục trặc, cho nên chúng ta cần làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Mình sẽ nói qua rất là nhanh. Vùng thứ nhất, vùng thứ hai, vùng thứ ba, vùng thứ tư. Các bạn nhớ cái dụng cụ này đó chính là cây sao chổi. Nếu các bạn không có thì các bạn có thể dùng cái cây quay giò nè, cái đũa inox nè. Vùng thứ 5, vùng thứ 6 khoanh hai bên lỗ tai. Chúng ta có thể tăng cường thêm vùng thứ 7 ở trên môi trên nè, rồi vùng thứ 8, vùng thứ 9, và thậm chí vùng thứ 10. Bởi vì nó sẽ đi ngang qua cái cột sống, cái vùng mông của chúng ta vốn có thể bị bệnh. Rồi vùng thứ 11 luôn, ngay cái vành tai của chúng ta nó cũng phản chiếu của cái cột sống và cơ thể ngoại vi. Chúng ta gạch vào cái vùng ngay cái mép vành tai nè. Chúng ta làm mỗi vùng như vậy 20 cho đến 30 đường. Và bởi vì cơ quan nội tạng của chúng ta nó đang bị ảnh hưởng, chúng ta cũng nên làm ngũ hành tương sinh để củng cố lại cái nội tạng của chúng ta. Chúng ta dùng kỹ thuật tô màu, tô vào vùng gan, tim, tỳ, phế và thận. 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết cũng như là ngũ hành tương sinh mình đều đã có video chia sẻ, các bạn có thể tìm xem lại. Sau đó chúng ta sẽ dùng cây quay giò. Nếu các bạn không có quay giò, các bạn có thể dùng bất cứ cái dụng cụ nào tương đương, thí dụ như cái cây đũa inox chẳng hạn. Các bạn tác động do tìm những cái vùng điểm đau, tức là những cái sinh huyệt.
Và các bạn nên ghi nhớ những cái vùng phản chiếu trên khuôn mặt của chúng ta. Mình sẽ nhắc lại những cái vùng mà chúng ta cần tác động. Thí dụ như các bạn mà đau ở đầu cánh tay á, thí dụ như đây là cái vùng phản đầu may là phản chiếu của vai nè, rồi ngay cái vùng cao của chân mày nè thì cũng là phản chiếu của khuỷu tay, ngay đuôi chân mày là phản chiếu của cổ tay, hai bên thái dương là các ngón tay tủa ra, ngay cái vùng mí tóc này cũng phản chiếu một cái bàn tay ngay đây. Chúng ta cũng có cái phản chiếu bàn tay ở ngay cái vùng ở dưới xương gò má nè, đây là cổ tay và các ngón tay tủa ra. Hai cái chân của chúng ta cũng phản chiếu ngay trên vùng trán này, đây là đầu gối, đây là bàn chân. Chúng ta cũng gạch vào cái vùng sống mũi của chúng ta là vùng cột sống, và xuống đây là vùng mông, ngay đây là vùng đùi, kéo xuống đây là đầu gối, và xuống đây là cổ chân, ngay đây là bàn chân. Các bạn hãy để ý cho kỹ những cái vùng phản chiếu của tay và chân ở trên khuôn mặt của chúng ta để chúng ta tác động. Các bạn nhớ là trước khi mà dây gạch á, thì các bạn cũng nên chấm vào dầu cù là thì nó sẽ hay hơn. Và sau đó chúng ta sẽ tác động trực tiếp vào các vùng bị đau, đó là các khớp ngón tay, ngón chân. Các bạn dùng cây lăn, các bạn tác động vào những khớp mà bị đau, các bạn tác động vào xung quanh khớp. Các bạn đừng cho rằng cái việc tác động này nó không quan trọng. Trong cái viêm đa khớp dạng thấp thì lăn và hơi rất là quan trọng. Chúng ta lăn như vậy, chúng ta làm giãn những cái mạch máu, làm cho các khớp mềm hơn, giải tỏa những cái bế tắc xung quanh khớp. Và chúng ta kiên trì làm ngày này qua ngày khác. Nhiều khi các bạn không cần huyệt đạo đâu, các bạn chỉ cần lăn hơ tác động như vậy là nó có hiệu quả rồi. Sau khi mà lăn, các bạn nhớ lấy ngải cứu, nếu không có ngải cứu các bạn dùng máy sấy tóc, các bạn hơ. Và nếu các bạn chẳng có cây lăn, chẳng có ngải cứu gì hết, thì các bạn có thể dùng một cái cây viết bít đã hết mực. Các bạn tác động vào các khớp, các bạn hãy xăm dây ấn vào những cái khớp xung quanh. Các bạn xăm như vậy nè, để các bạn giúp cho giải quyết những cái bế tắc, những cái mạch máu nó được kích hoạt lên, nó lưu thông lên. Rồi nếu các bạn không có dùng cái cây viết này, các bạn nói rằng ôi nó gây cho bạn khó chịu đau quá, thì các bạn dùng tay, các bạn dây ấn vuốt. Các bạn chịu khó dây vào các khớp tay cũng như chân, hoặc là các khớp vai. Nếu các bạn bị đau khớp vai hoặc là khớp khuỷu tay chẳng hạn, các bạn dây vào cái khuỷu tay, nó đều có hiệu quả. Thì đây là một cái cách đơn giản nhất dành cho những bạn không thích phức tạp. Tuy nhiên, đối với trường hợp mà bị nặng, và ngày nay á, mình thấy là cái bệnh này á, không chỉ ở những người lớn tuổi đâu, mà các bạn trẻ bây giờ á, cũng có bạn bị bệnh. Và các bạn hoàn toàn nên ghi nhớ những cái bộ huyệt để các bạn có thể chữa trị tích cực hơn, giải quyết nhanh chóng hơn cho mình. Bộ huyệt thì nói dài thì nó đúng là nó khá dài, nhưng không phải là quá khó. Theo mình thì nó hoàn toàn không có khó tí nào. Và bởi vì đây là cái trường hợp mà chúng ta bị thấp khớp mà, do đó chúng ta nhất thiết phải đánh cái bộ trừ đàm thấp thủy. Bộ huyệt này mình đã từng giới thiệu trong cái chuyên đề giảm cân, với cái kỹ thuật là chúng ta sẽ dùng cào từ trên xuống. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cụ thể các huyệt đạo, và các huyệt nó có xu hướng đi từ trên xuống. Các bạn ghi nhận điều này để chúng ta dễ nhớ.
Huyệt thứ nhất là huyệt 103 nằm ngay giữa trán. Cái đến là huyệt số 1. Nó từ ngay cái huyệt 61 ở hốc mũi, hai bên chúng ta kéo lên trên sống mũi, nó sẽ giao nhau ngay huyệt số 1. Huyệt 290 nó nằm ở hai bên huyệt số 1, bên trái và bên phải. Huyệt 64 nằm ngay dưới chân mũi, bên trái, bên phải. Huyệt 39 từ chân mũi kéo ra, bên trái. Ở huyệt 63 nằm ngay nhân trung. Huyệt 53 nằm ngay trên mép môi trên, ngay sát với cái viền môi trên. Huyệt 222 từ ngay mép miệng kéo ra giữa tròng đen con mắt kéo xuống, bên trái, bên phải. Huyệt 236 nằm ở ngay cái viền môi dưới, nằm trên huyệt 127. Huyệt 85 từ ngay mép môi dưới kéo ra và mép miệng kéo xuống, bên trái, bên phải. Huyệt 127. Huyệt 235. Huyệt 235 này cũng là huyệt 135. Nó nằm ngay sát dưới huyệt 127. Cái đến là huyệt 22 nằm ngay dưới sát huyệt 235, nằm trên cái bụng rằm nè. Và cuối cùng là huyệt 87 nằm trên đỉnh u cầm. Các bạn thấy các huyệt có xu hướng đi từ trên xuống phải không? Sau đó chúng ta có thể bấm bộ tăng cường tính miễn nhiễm mình vừa giới thiệu ở video gần nhất. Các bạn có thể xem lại, mình không nhắc lại tại đây. Và bởi vì cái trường hợp có thể là chúng ta bị sưng ngay cái vùng khớp, do đó mà các bạn có thể bấm bộ giảm tiết dịch chỉ gồm có 4 huyệt thôi. Thứ nhất là huyệt số 0, bên trái, bên phải. Huyệt 16 bên trái, bên phải. Huyệt 61 bên trái, bên phải. Và huyệt 287 nằm ngay dưới cái chân hai bên lỗ mũi. Và trường hợp mà chúng ta bị viêm thì chúng ta bấm bộ tiêu viêm, gồm các huyệt 41 từ chân mũi kéo ra, méo ngoài tròng đen con mắt kéo xuống. Huyệt 143 nằm ở ngay dưới chóp mũi. Huyệt 127. Huyệt 19. Và sau đó chúng ta sẽ bấm bộ vị, tức là bộ huyệt chỉ những cái vị trí mà chúng ta đang bị viêm, sưng, nóng, đỏ, đau. Thì tùy theo trường hợp mà các bạn có thể bấm bộ vị này. Bởi vì có thể là các bạn bị ở khớp ngón tay, cũng có thể các bạn bị ở ngón chân, hoặc là các bạn có thể vừa bị cả khớp ngón tay và khớp ngón chân. Thì mình sẽ giới thiệu từng vị trí để các bạn nắm bắt. Thì ngay cái đầu mày của chúng ta, huyệt 65, đó là bả vai. Ngay cái vùng ở trên cái vùng chân mày mà cao nhất là huyệt 102, đó là tương ứng với khuỷu tay. Đuôi chân mày là huyệt 100, là cổ tay. Huyệt 460 từ ngay đuôi mắt kéo ra cho đến phần ngay mí tóc nè, tương ứng với bàn tay. Huyệt 61 phản chiếu của ngón tay cái.
huyệt 39 bên trái phản chiếu của ngón tay trỏ giữa, ngón tay trỏ trái. Huyệt 49 nằm đối xứng với lại huyệt 39 này, nhưng thầy đặt là huyệt 49 bởi vì cho chúng ta khỏi lầm lẫn, bởi vì huyệt 39 thì nó phản chiếu của bao tử. Bên này thầy đặt là huyệt 49 là phản chiếu của ngón trỏ phải. Huyệt 38 phản chiếu của ngón giữa. Huyệt 29 phản chiếu của ngón áp út. Và huyệt 85 phản chiếu của ngón út. Trường hợp bị chân, chúng ta có các huyệt. Huyệt 197 nằm ngang với huyệt 103 giữa trán và từ đầu mày đi lên, phản chiếu của đầu gối. Huyệt 127 phản chiếu của gót chân. Chúng ta cũng có huyệt 34 phản chiếu của bàn chân ở trên trán. Huyệt 347 nó nằm ở hai bên huyệt 127. Phản chiếu của cổ chân. Huyệt 156 phản chiếu của cẳng chân. Và huyệt 51 nằm ở dưới huyệt 156 phản chiếu của bàn chân. Tùy theo cái tình trạng của mình mà các bạn có thể sử dụng cái bộ vị như thế nào. Thì sau khi bấm bộ vị, các bạn có thể lăn vào các huyệt đạo vừa bấm, cũng như là chúng ta nên chú ý lăn kỹ cái vùng chân mày này. Đây là vùng cánh tay, chúng ta giúp cho khai thông cái vùng chân mày này. Và chúng ta cũng lăn cái vùng cột sống này, vùng mông, rồi vùng đây là cái chân của chúng ta, vùng đùi nè, đầu gối nè, chúng ta lăn xuống đến vùng cổ chân rồi bàn chân. Nói chung viêm đa khớp dạng thấp là một cái bệnh khó trị, bởi vì hầu như toàn bộ cơ thể của chúng ta đều bị ảnh hưởng. Tuy nhiên không gì là không thể, bởi vì cơ thể của chúng ta nó vẫn kiên nhẫn để chờ đợi chúng ta giải quyết những cái bế tắc cho nó. Cái việc mà chúng ta đưa hóa chất vào, đưa thuốc vào, nó chỉ giúp cho cơ thể giải quyết được cái cơn đau tức thời, nhưng mà nó không điều chỉnh được những cái rối loạn ở bên trong cơ thể. Mình hy vọng là các bạn có thể thấu hiểu được những cái gì mình đã chia sẻ, và để các bạn đừng có quá nản lòng khi mà thấy cái việc chữa trị sao mà nó khó khăn thế, sao mà nó nhiều huyệt thế. Các bạn hãy đơn giản hóa cái việc chữa trị bằng cái việc lắng nghe cơ thể. Khi các bạn làm một cái kỹ thuật nào đó tác động vào một cái vùng nào đó hay một cái huyệt đạo nào đó, các bạn hãy lắng nghe xem nó có hiệu quả hay chưa, nó có những cái tác động tích cực như thế nào, để chúng ta phát triển, giúp cho chúng ta giải quyết được cái căn bệnh của chúng ta một cách tích cực hơn. Và chúng ta cũng đừng quên một điều là duy trì một cái chế độ sinh hoạt và ăn uống cho nó thích hợp. Chúng ta không tắm đêm, tránh để cơ thể bị nhiễm hàn lạnh. Buổi tối thì các bạn nên sấy ấm cơ thể, làm nóng cột sống, bàn chân cũng như bàn tay. Chúng ta không ăn những cái thức ăn quá âm hàn. Bị xương khớp thì chúng ta nên hạn chế đồ chua, những cái đồ lạnh. Các bạn đừng quá kiêng những cái chất béo, bởi vì thực ra thì cái chất béo nó rất tốt cho
xương của chúng ta, những chất béo, chất cay khi chúng ta dùng vào buổi tối, nó đều rất tốt cho xương tủy của chúng ta. Hy vọng là các bạn có thể nắm bắt được những cái chia sẻ của mình. Trước khi dứt lời, con xin cảm ơn thầy Tổ Bùi Quốc Châu, người đã phát minh ra phương pháp diện chẩn, đem lại những cái giá trị thiết thực cho mọi người. Đây là một căn bệnh khó trị và nó đã gây đau khổ cho rất là nhiều người. Mình hy vọng là các bạn sẽ áp dụng thành công. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.